Hôm nay, anh trai của Ali lại đến quậy phá. Anh trai không muốn Ali xây nhà ở đây. Anh ta còn hăm dọa đập phá cả căn nhà. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali, mọi người đã bắt đầu công việc từ rất sớm. Mặt trời vừa lên, nhưng khu đất đã vang lên tiếng xẻng, tiếng gạch. Cuối cùng Ali cũng bước vào giai đoạn quan trọng nhất, chính thức chuẩn bị nền móng để xây căn nhà mới. Ngay từ sáng sớm, Askan, em trai của Ali, đã có mặt để giúp anh. Nhìn những viên gạch đang nằm chắn khu vực thi công, Askan nói: "Chúng ta phải dỡ số gạch này ra trước." Bà Yuda lập tức bước tới. "Được rồi, bà sẽ chuyển những viên này trước." Askan nói: "Tôi phải sang giúp Ali." Bà Yuda chỉ đáp: "Được, không ai yêu cầu bà phải làm những công việc nặng nhọc ấy." Bà đã lớn tuổi, lưng thường xuyên đau, sức khỏe cũng không còn như trước. Thế nhưng từ ngày Ali mất căn nhà cũ, bà gần như chưa có một ngày thật sự nghỉ ngơi. Khi Ali chuyển đồ, bà giúp chuyển đồ. Khi dựng lều, bà dựng lều. Khi cần nấu ăn cho thợ, bà vào bếp. Khi cần chuyển gạch, xúc cát hay mang nước, bà vẫn có mặt. Có lẽ chính vì điều đó mà Ali luôn dành cho bà Yuda một sự trân trọng đặc biệt. Đối với Ali, bà không chỉ là người trong gia đình. Bà còn là một trong số ít người luôn đứng bên cạnh anh khi mọi thứ trở nên khó khăn nhất. Trong lúc mọi người đang dọn mặt bằng, kỹ sư cùng những người thợ xây cũng đã đến. Người kỹ sư nhìn khu vực phía trước rồi hỏi: "Anh muốn sửa phần sân trước sao?" Ali đáp: "Đúng vậy." Anh vừa nói vừa quay sang nhắc nhiếp ảnh gia: "Cẩn thận nhé." Dưới nền đất lúc này có rất nhiều dây, cọc sắt, gạch đá và vữa. Chỉ cần sơ ý cũng có thể bị ngã hoặc bị vật nhọn làm bị thương. Kỹ sư tiếp tục đo đạc rồi gọi: "Anh ơi, chờ một chút. Tôi cần người giúp." Ông nói: "Tôi cần thêm vữa trắng." Ali đáp: "Được rồi." Người kỹ sư hướng dẫn: "Đổ vữa trắng xuống đây." Sau đó ông kéo sợi dây thẳng theo ranh giới. Buộc sợi dây thật chặt. Những vệt vữa trắng dần xuất hiện trên mặt đất. Với người ngoài, đó có thể chỉ là vài đường kẻ đơn giản. Một lúc sau, người kỹ sư cuối cùng cũng hoàn thành phần bố trí cơ bản. Ali nhìn xuống khu đất. Lần đầu tiên, anh có thể hình dung rõ vị trí của từng phần trong căn nhà tương lai. Chỗ nào sẽ là phòng? Chỗ nào là sân? Chỗ nào sẽ đặt nhà vệ sinh? Lối đi nằm ở đâu? Ali xúc động nói với kỹ sư: "Anh đã giúp tôi rất nhiều." Người kỹ sư đáp: "Không có gì." Trước khi rời đi, ông còn nhắc: "Cẩn thận với chỗ vữa vừa đánh dấu nhé." Người kỹ sư nói: "Tạm biệt." Nhưng Ali vội giữ ông lại: "Chờ một chút, để tôi lấy nước cho anh." Ali mời: "Anh kỹ sư, ngồi trong bóng râm nghỉ một lát rồi hãy đi." Người kỹ sư cảm ơn, chúc anh may mắn." Sau khi ông rời đi, Ali đứng lại nhìn mảnh đất thêm một lúc. Trước đây, khi xây dựng, Ali từng làm rất nhiều việc dựa vào kinh nghiệm. Nhưng lần này, mọi thứ đã khác. Căn nhà mới được tính toán từ bản thiết kế.
Anh muốn căn nhà lần này phải chắc chắn và rõ ràng ngay từ đầu. Những người thợ bắt đầu bước vào công việc. Một người hỏi, vữa xong chưa? Ali đáp, xong rồi. Người thợ nói, đi lấy vữa đi. Ali đáp, được. Người thợ lại gọi, mang xe đẩy đến đây. Công trường bắt đầu nhộn nhịp hơn. Trong lúc đó, Ali bất ngờ nhìn về phía hệ thống điện rồi hỏi, mất điện rồi sao? Askan đáp, không. Sau đó, anh hỏi, bản thiết kế căn nhà đã xong chưa? Ali nói, xong rồi. Anh nhìn khu đất với một chút hy vọng. Tôi chỉ mong căn nhà này có thể sớm được xây xong. Nhưng chính Ali cũng hiểu điều đó không hề dễ dàng. Một bản thiết kế hoàn thành chỉ là bước đầu tiên. Askan nói, tôi đi đây. Trước khi rời đi, anh dặn, gọi tài xế xe xúc đến, rồi nói, bật đèn lên. Ali lập tức cảnh báo, dây điện ở đó nguy hiểm lắm. Nhưng Askan đáp, không sao, để tôi giúp. Anh nói thêm, chúng ta sẽ sửa toàn bộ khu vực quanh sân trước. Sau khi làm việc ngoài trời một lúc, Ali quay trở lại chiếc lều. Bên trong, Parisa đang khó chịu vì cái nóng. Cô hỏi, trời nóng quá. Anh đi đâu vậy? Ali nói nhỏ nhưng đầy mệt mỏi. Đừng làm ồn trước mặt mọi người. Parisa đáp, anh phải làm nhanh lên. Ali đã làm việc từ sáng nên lập tức nói, im lặng đi. Bà Yuda nghe thấy hai người bắt đầu căng thẳng liền nhắc, cẩn thận với vữa. Đừng để nó nằm quá lâu trong máy trộn rồi bị hỏng. Bà vẫn còn hàng loạt việc chưa hoàn thành. Bà nói, bà vẫn còn việc phải làm. Bà phải tiếp tục làm. Sau đó, bà nhớ đến những người thợ đang đứng ngoài nắng. Bà còn phải mang trà cho họ. Trong khi mọi người đang cố gắng đưa công trình tiến lên, Parisa lại đe dọa, đừng khiến tôi phải gọi tài xế rồi bỏ về nhà. Ali nghe vậy càng bực, đừng làm tôi khó chịu thêm nữa. Anh giải thích, muốn xây một căn nhà lớn phải dùng rất nhiều sắt thép. Bà Yuda phải đứng giữa hai người. Đừng cãi nhau nữa, Parisa nói, vậy thì trước tiên hãy xây một căn nhà nhỏ để có chỗ ở. Lần này, ý kiến của cô lại gần với kế hoạch Ali đang nghĩ. Bà Yuda nói, trước hết phải gọi tài xế xe xúc đến để chuẩn bị mặt bằng. Bà nhắc, hãy kiên nhẫn. Không lâu sau, bà Yuda lại bước ra ngoài cùng Goli để đào và chuẩn bị đường nước. Goli nhìn bà làm việc rồi hỏi, tại sao bà lại phải đến đây sống như thế này? Bà Yuda đáp ngắn gọn, chúng tôi đã mất nhà. Trong lúc đào đường ống, Goli bất ngờ hỏi, Parisa có giống Sơ không? Bà Yuda đáp, đúng vậy, những chuyện như thế chỉ khiến chúng ta gặp thêm rắc rối. Goli nói, ở đây có rất nhiều hàng xóm. Cô nhắc, chúng ta phải cố gắng sống hòa thuận với mọi người. Đây là thành phố. Chỉ một cuộc cãi vã lớn cũng đủ khiến những người xung quanh chú ý. Goli nói thêm, Parisa cũng phải giúp làm việc nhà. Bà Yuda thở dài, bà đã làm việc rất vất vả rồi. Sau đó, bà nhìn đường ống vừa đào và hỏi, nếu đặt như vậy, nước có tràn vào nhà chúng ta không? Goli đáp, không đâu, chúng ta sẽ đặt đường ống gần chiếc bàn hơn. Goli nhắc, ống nước nên đi cạnh bàn. Bà Yuda lại tiếp tục công việc. Chưa kịp nghỉ, bà đã quay sang giúp những người thợ đổ vữa. Người thợ gọi, đổ vữa đi. Rồi hướng dẫn, cứ đặt những viên gạch vào. Sau đó, chuyển phần vữa ra phía sau. Askan cũng quay lại hỗ trợ. Anh gọi, bà Yuda, nhanh lên. Đưa gạch cho người thợ. Anh nói, chúng ta cần số gạch này. Giữa cái nóng, một người phụ nữ lớn tuổi vẫn liên tục đưa từng viên gạch cho thợ. Không ai biết bà đã mệt đến mức nào. Nhưng bà vẫn không chịu dừng lại. Đúng lúc công trường đang bận rộn, Ali đưa mẹ mình đến mảnh đất mới. Vừa nhìn thấy bà, Askan lập tức bước tới. Chào mẹ, chào mừng mẹ trở về. Mẹ Ali nhìn các con rồi cầu chúc. Chào con trai, bà nói, cầu mong Thánh Allah phù hộ và cho con luôn mạnh khỏe. Rồi bà tiếp tục,
cầu mong mọi điều xấu tránh xa con. Mẹ Ali bước vào chiếc lều nhỏ. Ali lập tức gọi, Parisa, giúp tôi một tay. Mẹ Ali nhìn bóng đèn rồi nói, Ali, nối lại chiếc đèn đi. Sau đó, bà bảo, mẹ khát nước quá. Ali kiểm tra dây điện và phát hiện, dây điện bị cháy rồi. Anh nói, con phải đi mua dây mới. Nhưng trước tiên, Ali vẫn lo cho mẹ. Chờ một chút, con mang nước cho mẹ. Anh còn dặn, mẹ uống thuốc đi. Mẹ Ali nhìn quanh căn lều, nhìn gạch, cát và vật liệu bên ngoài rồi hỏi, con đã mua mảnh đất ở đây sao? Ali đáp, vâng. Anh nói thêm, Parisa muốn sang nhà Askan nấu bữa trưa. Ali lại nhắc, dây điện đã cháy rồi. Anh bảo mẹ, nếu mẹ mệt thì vào chỗ có bóng râm nghỉ đi. Còn bản thân anh không thể dừng. Con phải ra giúp những người thợ. Chưa lâu sau, một chiếc xe tải lớn chở xi măng xuất hiện. Ali lập tức chạy ra chỉ vị trí. Anh đổ ở chỗ đá này nhé. Sau đó, anh gọi, bà Hilda, mang cho cháu một ít trà được không? Ali quay sang tài xế. Anh chờ một chút. Anh nói tiếp, chờ một chút. Chúng ta cùng giúp nhau chuyển xi măng xuống. Từng bao xi măng nặng được đưa khỏi xe. Bụi xi măng bay lên trong không khí. Mồ hôi trên áo Ali chưa kịp khô thì anh lại phải quay sang phụ người thợ làm móng. Ali gọi, bà ơi, lại giúp cháu một tay. Anh nói, cháu cần thêm vữa. Rồi, cháu sẽ mang gạch đến. Dù mọi người đều là người thân hoặc thợ được thuê, Ali vẫn nói, xin lỗi vì đã làm phiền mọi người. Anh hiểu ai cũng đã mệt. Nhưng công việc không thể dừng. Nếu vữa đã trộn mà không sử dụng kịp, vật liệu sẽ bị lãng phí. Ali quay sang bà Hilda. Bà ơi, anh thở dài. Ở đây có quá ít thợ nên cháu cũng phải làm cùng. Ali nói về kế hoạch trước mắt. Cháu muốn dựng bao tải quanh sân để che phần đất của mình với đất hàng xóm. Ali tiếp tục tính toán. Bây giờ cháu sẽ thanh toán từng khoản một, sau đó, rồi cháu mới trả tiền công cho thợ. Mọi chi phí đều phải được kiểm soát. Ali nhờ, bảo Parisa pha trà đi. Bà Hilda quay vào lều. Parisa, pha trà đi. Parisa đáp, được. Trong lều, bà Hilda nhìn mẹ Ali rồi hỏi thăm. Bà đến lâu chưa? Bà nói, mong bà mau khỏe lại. Mẹ Ali đáp, tôi mới đến thôi. Cảm ơn cô. Bà Hilda ngồi xuống và bắt đầu kể về hoàn cảnh hiện tại. Chúng tôi đã sống ở đây được một thời gian rồi. Bà nói, chúng tôi mất nhà. Ali cũng đang gặp rất nhiều khó khăn. Bà Hilda nhìn ra phía công trường. Ali không có nhiều tiền, trong khi vật liệu xây dựng ở đây lại rất đắt. Rồi bà nói, Ali không có đủ tiền thuê nhiều công nhân. Thợ quá ít nên tôi cũng phải ra ngoài giúp. Mẹ Ali nghe vậy chỉ có thể nói, vào trong nghỉ đi. Tôi cũng chẳng giúp được gì nhiều. Sau đó, bà vui vẻ nói, chúng tôi rất vui khi gặp cô và chúc mừng mọi người đã có mảnh đất mới. Bà Hilda đáp, cảm ơn bà. Một lúc sau, Ali bước vào lều. Bà Hilda gọi, mang diêm cho bà. Bà nói, để bà nhóm lửa. Mẹ Ali nhìn con trai từ đầu đến chân rồi hỏi, con vẫn ổn chứ? Bà khuyên, ngồi xuống nghỉ một lát đi. Ali đáp, vâng, nhưng anh vẫn đang nghĩ về công việc. Ali nói, phần nền sân hiện tại đã chắc chắn hơn rất nhiều. Parisa lập tức chen vào, hãy xây một căn nhà lớn. Ali đáp, trước tiên tôi phải dựng một căn nhỏ để mọi người có chỗ ở. Parisa vẫn không đồng ý. Anh nên xây nhà lớn ngay từ đầu. Ali bắt đầu mất bình tĩnh. Đừng làm tôi khó chịu nữa. Anh nhắc, chúng ta không có nhiều tiền. Askan đứng gần đó phải nói, đừng cãi nhau nữa. Nhưng Parisa lại đưa ra một đề nghị khác. Anh nên bán chiếc xe đi. Cô nói, muốn xây nhà thì phải có tiền. Askan tiếp tục can, đừng cãi nhau nữa.
Anh nhìn mẹ. Mẹ ơi, mẹ hãy nói chuyện với Parisa giúp chúng con. Ali cuối cùng nói rõ kế hoạch. Tôi sẽ xây trước một căn phòng nhỏ. Có nhà vệ sinh. Có phòng tắm. Chỉ cần đủ để cả gia đình có thể sống. Giọng Ali chậm lại. Lần này tôi đã phải chịu đựng quá nhiều rồi. Askan hiểu áp lực của anh. Anh nói, nếu cần thì hãy đến sống trong nhà tôi. Askan thừa nhận, xây một căn nhà ở đây sẽ tốn rất nhiều tiền. Rồi anh an ủi, đừng buồn. Một lúc sau, bà Yuda bắt đầu chuẩn bị nướng gà. Bà đứng ngay ngoài trời, trước hơi nóng của bếp và ánh nắng gay gắt. Bà thở dài, Chúa ơi, trời nóng quá. Bà nhìn xung quanh, vẫn còn quá nhiều việc phải làm. Bà gọi, Parisa, chuẩn bị đồ đi. Bà sẽ nướng thức ăn. Trong lúc mồ hôi chảy trên gương mặt, bà nói, vì cô mà bây giờ bà phải đứng ngoài trời nắng đấy. Rồi bà vẫn tiếp tục, chuẩn bị dưa muối. Mang thêm bánh mì nữa. Không lâu sau, Goli bước vào lều. Parisa hỏi, cô có mang salad không? Goli đáp, không. Cô nói, chúng tôi không mang nhiều thức ăn. Chỉ có cơm thôi. Rồi lại bắt tay vào công việc. Chuẩn bị đồ ăn đi. Tôi còn phải sửa lại sân. Goli nói, tôi đang từ từ sửa sang nơi này. Sau đó thở dài, tốn kém lắm. Cô nhìn số bát đĩa. Rửa bát đi. Bên ngoài, Ali bất ngờ nhìn thấy mẹ mình cũng đang ngồi làm việc. Anh lập tức bước tới. Mẹ ơi, mẹ sẽ mệt đấy. Mẹ vào trong nghỉ đi. Nhưng mẹ Ali từ chối. Tối nay mẹ phải nấu ăn. Bà giải thích, người ta còn sắp đến để tiếp tục công việc xây dựng. Bà nói, con đừng can thiệp vào việc của mẹ. Con cứ làm việc của con đi. Giữa tất cả những mệt mỏi ấy, cả hai người phụ nữ lớn tuổi vẫn cố gắng giúp Ali bằng những gì mình có thể. Nhưng đúng lúc Ali và Parisa đang còn tranh cãi, một chiếc xe bất ngờ chạy về phía khu đất. Người bước xuống chính là Sejad, anh trai của anh. Đi cùng Sejad còn có cô gái mà Ali từng từ hôn trước đây. Ali bước ra hỏi, sao các người lại đến đây? Sejad vừa xuống xe đã lớn tiếng, Ali không có quyền xây nhà ở đây. Ali lập tức đáp, hãy để tôi yên. Tại sao các người lại đến? Ra khỏi đây ngay. Anh nhìn chiếc xe Sejad vừa đi đến rồi hỏi, các người lấy chiếc xe này của ai? Sejad đáp, tôi vừa mua nó. Askan bước vào giữa, để Ali yên. Anh yêu cầu Sejad, anh mau rời khỏi đây. Ali thấy hai bên đang nóng lên nên nói, đừng đánh nhau. Anh gọi, Askan, đi thôi. Sau đó, Ali quay sang Sejad, tôi đã mua mảnh đất này rồi. Nhưng bất ngờ, Sejad nổi giận rồi lao thẳng về phía chiếc lều. Askan lập tức chạy theo. Anh không có quyền vào đây gây rối. Anh kéo Sejad lại. Nào, ra ngoài đi. Đừng làm vỡ đồ. Cô gái đi cùng Sejad hoảng hốt hét lên, đừng đánh Sejad. Ali cũng bước tới. Sejad, anh không có quyền vào đây. Sejad đáp, anh cũng không có quyền làm hại tôi. Ali hét, để tôi yên. Ra khỏi đây. Anh cảnh cáo, đừng ép tôi phải gọi cảnh sát. Đừng phá những viên gạch của tôi. Anh cảnh cáo, chúng tôi sẽ kiện anh. Askan cũng nói, anh sẽ phải chịu trách nhiệm về những gì mình vừa làm. Anh ta chỉ khiến tôi gặp thêm rắc rối. Anh nhìn số gạch bị vỡ. Anh ta đã đập hỏng cả gạch. Askan nhắc lại, trước đây anh ta cũng từng đến làm phiền tôi. Rồi anh nói thêm, Isaac cũng đang say rồi. Mọi thứ dường như đang kéo Ali trở lại những rắc rối mà anh đã cố gắng chạy khỏi. Sau một hồi căng thẳng, cuối cùng Sejad cũng chịu rời đi. Chiếc xe dần biến mất khỏi con đường. Khu đất lại trở nên yên tĩnh. Nhưng đó không còn là sự yên bình. Không khí vẫn nặng nề. Những người thợ nhìn nhau rồi tiếp tục công việc. Ali không có thời gian để ngồi xuống lấy lại bình tĩnh. Ali bước vào lều và thấy Parisa vẫn làm việc rất chậm. Anh hỏi, sao cô không chuẩn bị nước sớm hơn? Ali thúc, làm nhanh lên. Chúng ta không còn nhiều thời gian. Nhưng Parisa cũng đang bực. Im lặng đi, cô nói, anh chỉ đang làm ồn thôi. Goli từ bên ngoài gọi, Parisa, mang bình nước cho tôi. Phía ngoài chiếc lều, Goli vẫn đang ngồi gọt trái cây để mọi người ăn. Mỗi người đều có một việc. Không ai thật sự được nghỉ ngơi. Ali quay trở lại khu vực xây dựng. Đổ vữa vào xe đi.
Anh liên tục thúc mọi người. Làm nhanh lên. Chúng ta phải nhanh hơn nữa. Rồi gọi, mang sẻng đến đây. Công việc lại tiếp tục như thể cuộc xung đột vừa rồi chưa từng xảy ra. Nhưng ai cũng biết, chỉ cần sơ giạt quay lại, mọi thứ có thể một lần nữa trở nên hỗn loạn. Một lúc sau, Parisa cuối cùng cũng mang nước ra. Askan đưa tay lau mồ hôi rồi nói, trời nóng quá. Anh nhìn bà Hilda. Bà ơi, bà có muốn uống nước không? Bà đáp, có. Nhưng ngay cả lúc khát, điều đầu tiên bà nghĩ đến vẫn là những người thợ. Bà Hilda nói, mang nước cho họ đi. Sau đó, bà gọi Goli. Goli, mang trái cây cho những người thợ nhé. Một ngày nữa trên mảnh đất mới lại trôi qua như thế. Nhưng cứ mỗi khi Ali nghĩ mình đã có thể tập trung hoàn toàn vào việc xây dựng, một rắc rối khác lại xuất hiện. Một lần nữa, chuyện gia đình lại đứng trước nguy cơ biến thành một vụ việc nghiêm trọng. Có lẽ nếu không có những người thân ấy, Ali đã không thể tiếp tục. Bởi anh không chỉ đang xây một căn nhà. Anh đang cố xây lại toàn bộ cuộc sống của mình sau khi mất đi nơi ở cũ. Trước mắt, anh chỉ muốn một căn phòng. Nhưng ngay cả mục tiêu tưởng chừng đơn giản ấy cũng đang vô cùng khó khăn. Ngày mai, việc xây dựng sẽ tiếp tục. Ali sẽ phải làm gì để bảo vệ mảnh đất mà anh đã đánh đổi gần như tất cả mới có được? Không ai biết. Chỉ biết rằng lúc này, Ali vẫn cúi xuống tiếp tục làm việc. Bởi căn nhà phía trước chưa có tường. Gia đình phía sau vẫn đang sống trong lều. Và dù bao nhiêu rắc rối tiếp tục tìm đến, anh cũng không còn một nơi nào khác để quay về.